Chúng ta nhìn thấy nếu mà nhìn bình thường như thế này thì eo biển Hormuz trông chẳng có gì đáng sợ. Nhưng thực tế thì hoàn toàn ngược lại. Eo biển Hormuz không phải là một con đường bình thường. Nó là một trong những điểm nghẽn cổ chai quan trọng nhất của nền kinh tế toàn cầu, nơi mà mỗi ngày có tới khoảng 20% lượng dầu mỏ thế giới phải đi qua một cách bình thường. Tức là cứ 5 thùng dầu được tiêu thụ trên hành tinh này thì có một thùng buộc phải chui qua cái eo biển nhỏ xíu đó. Câu chuyện phức tạp nằm ở chỗ eo biển này nếu mà bị phong tỏa, tàu bè sợ qua lại. Nhưng tại sao các nước lại sợ đưa tàu chiến đến eo biển Hormuz để hộ tống? Và vấn đề nằm ở chỗ, nơi này không chỉ là tuyến vận tải quan trọng, mà còn là một trong những khu vực quân sự nhạy cảm và nguy hiểm bậc nhất trên thế giới. Chính vì vậy, khi một nước nào đó kêu gọi các đồng minh của mình đưa tàu chiến đến đây để hộ tống tàu dầu, phản ứng của nhiều nước không phải là hào hứng tham gia mà là im lặng. Không phải họ không hiểu tầm quan trọng của eo biển Hormuz bởi vì dầu của họ vẫn ở đây, mà vì họ hiểu quá rõ mức độ rủi ro nếu dấn thân vào đó. Vì sao các nước sợ đưa tàu chiến đến eo biển Hormuz? Nghe thì eo biển Hormuz rất rộng nhưng thực tế lại không phải là như vậy. Những gì mà chúng ta nhìn thấy đó chỉ là những con số ở trên bản đồ. Còn trong thực tế, tàu thuyền không thể đi lại lung tung kiểu như muốn đi đâu thì đi. Cả khu vực này bị chia thành những làn đường trên biển rất rõ ràng, giống như đường cao tốc. Một làn đi vào, một làn đi ra, ở giữa là vùng đệm để tránh va chạm. Mỗi làn như vậy thực chất chỉ rộng một vài km, thậm chí có đoạn còn hẹp hơn. Trong cái không gian tưởng là rộng, hóa ra lại rất chật chội đó. Những con tàu chở dầu khổng lồ xuất hiện. Đây không phải là những con tàu bình thường, mà là loại siêu tàu chở dầu, dài hơn 300 mét, tương đương 3 đến 4 sân bóng xếp liền nhau. Trọng tải của nó có thể lên đến vài trăm nghìn tấn và phần thân nhẫm chìm dưới nước sâu từ 20 đến 25 mét. Những con tàu như vậy không có chuyện chạy quay đầu thật nhanh, càng không thể đánh lái như ô tô ở trên đường. Khi một con tàu đã đi vào làn, gần như nó chỉ có một lựa chọn, đó là đi thẳng. Muốn dừng lại cũng không dễ vì quán tính quá lớn, muốn đổi hướng cũng rất chậm và có khi phải mất vài km mới chỉnh được hướng đi. Tức là nếu có sự cố ở phía trước, nó gần như không có khả năng phản ứng nhanh. Lúc này, tàu chiến hộ tống xuất hiện với nhiệm vụ bảo vệ đi chẳng hạn. Nhưng chính tàu chiến cũng rơi vào thế khó. Để bảo vệ hiệu quả, tàu chiến cũng cần không gian để cơ động, để chạy vòng quanh, để chọn góc bắn và để tránh đòn. Tàu chiến không phải là để hộ tống mà tàu chiến còn phải để chiến lại. Nhưng trong một làn đường chỉ vài km, phía trước là tàu dầu khổng lồ, phía sau cũng là tàu khác, thì mọi thứ gần như bị bó cứng lại. Có một chi tiết quan trọng mà ít người để ý, chính những con tàu chở dầu lại tạo ra điểm mù. Khi đứng gần một khối thép dài hàng trăm mét, radar và tầm nhìn của tàu chiến sẽ bị che khuất ở một số góc. Điều đó có nghĩa là những hướng mà mối đe dọa có thể xuất hiện thì tàu chiến có khi lại không nhìn thấy ngay lập tức. Hình dung đơn giản như thế này cho dễ hiểu. Bạn đang lái một chiếc xe container dài cả chục mét trong một con ngõ nhỏ. Phía trước có xe, phía sau cũng có xe, hai bên thì sát vách tường. Bạn không thể quay đầu, không thể lùi, không thể tránh. Và nguy hiểm hơn, hai bên con ngõ lại có người có thể lao ra bất kỳ lúc nào. Lúc này giả sử như có một cái xe hộ tống chẳng hạn, thì nó hộ tống bạn ở chỗ nào? Đó chính là cảm giác của các tàu chiến khi hoạt động trong vùng eo biển Hormuz. Không gian thì chật, mục tiêu cần bảo vệ thì to đùng, còn mối đe dọa thì có thể xuất hiện từ mọi phía. Và trong tình huống như vậy, chỉ cần một sai sót nhỏ thôi, hậu quả có thể là rất lớn. Không chỉ bị bó hẹp về không gian, các tàu chiến ở eo biển Hormuz còn phải đối mặt với một áp lực khác còn đáng sợ hơn, đó là thời gian. Bởi vì eo biển này nằm ngay sát bờ biển Iran, khoảng cách từ bờ biển ra phía tàu chạy chỉ vài chục km, thậm chí có chỗ chỉ vài km. Điều đó đồng nghĩa với việc nếu có một cuộc tấn công, nó sẽ đến rất nhanh. Hãy lấy ví dụ về tên lửa chống hạm. Đây là loại vũ khí được thiết kế riêng để tiêu diệt tàu. Tốc độ của nó thường rơi vào khoảng Mach 2 cho đến Mach 3, tức là khoảng hơn 2.000 cho đến hơn 3.000 km/h. Với khoảng cách chỉ khoảng 30 km, một quả tên lửa có thể lao đến mục tiêu chỉ trong vài chục giây. Mach 2, Mach 3 là cái gì? Mach ở đây là cách đo tốc độ dựa trên tốc độ âm thanh. Mach 1 tức là tương đương với khoảng 1.200 km/h, nhanh bằng âm thanh. Vì vậy Mach 2 có nghĩa là nhanh gấp đôi âm thanh, khoảng 2.400 km/h. Mach 3 là khoảng 3.600 km/h, gấp 3 tốc độ âm thanh. Hiểu đơn giản, tên lửa bay Mach 2, Mach 3 sẽ gấp 3 đến 4 lần máy bay dân dụng, nên từ lúc phát hiện đến khi trúng mục tiêu thường chỉ mất vài chục giây. Trong quãng thời gian cực ngắn đó, thủy thủ phải làm một loạt những việc gần như là đồng thời, xác định mục tiêu là gì, đánh giá mức độ nguy hiểm, lựa chọn vũ khí phù hợp và đưa ra quyết định khai hỏa. Nghe thì cũng là bình thường đó,
Nhưng thực tế đó là một trong những công việc căng thẳng nhất trong giới quân sự. Bởi vì không phải lúc nào radar cũng cho hình ảnh rõ ràng. Có thể là UAV, cũng có thể đó là chim, có thể là tàu dân sự, cũng có thể là xuồng vũ trang. Và trong cái điều kiện căng thẳng tột độ ấy, sai lầm rất dễ xảy ra. Nếu bắn nhầm một mục tiêu dân sự, hậu quả sẽ không chỉ dừng lại ở một vụ tai nạn, nó có thể kéo theo khủng hoảng ngoại giao, thậm chí là xung đột quân sự. Nhưng nếu do sự không bắn mà đó lại là tên lửa thật, thì con tàu có thể bị trúng ngay lập tức. Thế nên tàu chiến mà đến đây thì cũng rất phân vân. Không chỉ như vậy, nhiều người nghĩ hộ tống tàu dầu chỉ cần một vài tàu chiến đi kèm là xong, nhưng thực tế phức tạp hơn rất nhiều. Một nhiệm vụ hộ tống đúng nghĩa cần có sự phối hợp của cả một hệ thống. Trên biển có tàu khu trục, tàu hộ vệ, trên không phải có trực thăng, có máy bay cảnh báo sớm, có UAV trinh sát, phía sau là vệ tinh và hệ thống chỉ huy. Tức là người ta không chỉ đưa tàu qua biển mà đang triển khai một chiến dịch quân sự quy mô lớn, và mỗi mắt xích trong hệ thống đó đều có thể trở thành mục tiêu. Điều đó khiến chi phí tăng lên rất cao, đồng thời độ phức tạp cũng tăng theo cấp số nhân. Đến đây thì nhiều người sẽ nghĩ rằng nhiều nước có hàng chục tàu khu trục hiện đại, nhưng thực tế những con tàu này sẽ phải phân tán khắp thế giới, châu Âu, Thái Bình Dương cho đến Trung Đông, đâu đâu cũng cần hiện diện quân sự, nhất là với những cường quốc. Trong khi đó, một tàu khu trục chỉ có thể bảo vệ hiệu quả một hoặc hai tàu dầu trong một lần đi qua. Muốn hộ tống một đoàn tàu lớn cần hàng chục tàu chiến. Nếu dồn lực lượng vào eo biển Hormuz, các khoảng trống sẽ xuất hiện rất nhiều, và đó là điều mà bất kỳ cường quốc nào cũng phải cân nhắc rất kỹ. Chưa kể, không phải lúc nào mối đe dọa cũng đến từ trên không, UAV bay thấp, thậm chí sát mặt biển, khiến radar khó phát hiện hơn. Có những UAV loại nhỏ phản xạ radar yếu, gần như tàng hình ở khoảng cách xa, khi phát hiện thì đã quá muộn. Và trong một không gian chật hẹp như eo biển Hormuz, tàu chiến lại càng khó xoay sở, không thể tăng tốc để tránh, không thể đổi hướng đột ngột, không thể tách khỏi tàu dầu để tạo ra khoảng cách an toàn. Mọi thứ diễn ra trong một chiếc hộp chật chội, nơi mà thời gian phản ứng bị nén lại ở mức tối đa. Nói một cách khác, nếu ở ngoài đại dương, tàu chiến có thể có vài chục phút để xử lý tình huống, thì ở eo biển Hormuz họ chỉ có vài chục giây. Và trong những tình huống như vậy, chiến thắng hay thất bại đôi khi chỉ nằm ở một quyết định trong tích tắc. Nếu tên lửa là mối đe dọa nhìn thấy được, UAV cũng nhìn thấy được, thì thủy lôi là thứ đáng sợ hơn nhiều vì nó vô hình vì nó nằm dưới mặt nước. Một quả mìn dưới nước có thể nằm im trong nhiều ngày, thậm chí là nhiều tuần. Nó có thể phát nổ khi chạm vào tàu, hoặc khi cảm nhận được từ trường, hoặc thậm chí đếm tàu và chỉ nổ khi tàu lớn đi qua. Chỉ cần một vụ nổ dưới thân tàu dầu cũng đủ gây ra thảm họa, không chỉ về kinh tế mà còn về môi trường. Việc dò và gỡ mìn đòi hỏi tàu quét mìn chuyên dụng, nhưng những con tàu này lại chậm chạp và gần như không có khả năng tự vệ. Điều đó khiến chúng dễ trở thành mục tiêu nếu bị tấn công. Và đến đây thì người ta chỉ nói đến những vấn đề kỹ thuật đơn thuần mà chưa nói đến một quốc gia có khả năng tạo ảnh hưởng, đó là Iran. Nếu Iran chỉ sử dụng tàu chiến lớn, chiến đấu theo kiểu truyền thống, thì các cường quốc hải quân có thể đối phó dễ hơn. Nhưng vấn đề là họ không chơi theo cách đó. Iran sử dụng chiến thuật bất đối xứng, tức là tận dụng những phương tiện nhỏ với to tức là bất đối xứng rồi, linh hoạt và khó bị phát hiện. Họ có thể phóng UAV từ xe tải, bắn tên lửa từ bệ di động, dùng xuồng cao tốc áp sát, thậm chí giấu vũ khí trên tàu cá. Điều này tạo ra một môi trường cực kỳ khó đoán. Một chiếc thuyền gỗ bình thường có thể chỉ là ngư dân, nhưng cũng có thể là một phương tiện mang chất nổ. Một chiếc xe tải ven biển có thể là xe dân sự, nhưng cũng có thể là bệ phóng tên lửa. Và đó chính là cơn ác mộng của mọi lực lượng hải quân. Bởi vì trong môi trường như vậy, ranh giới giữa mục tiêu hợp pháp và mục tiêu dân sự trở nên cực kỳ mong manh. Cuối cùng là nguy cơ leo thang. Không ai muốn tàu chiến của mình bị tấn công. Nếu một tàu chiến bị tấn công, hoặc nếu một lực lượng nào đó bắn nhầm mục tiêu dân sự, mọi thứ có thể leo thang rất nhanh. Từ một nhiệm vụ hộ tống có thể biến thành một cuộc đối đầu quân sự trực tiếp. Và không quốc gia nào muốn bị cuốn vào một cuộc xung đột lớn ở Trung Đông, đặc biệt là khi lợi ích thu được không xứng đáng với rủi ro. Thôi, thay vì mua dầu chỗ này, mình hãy cứ mua dầu ở chỗ khác. Tất cả đều có những bài học. Những bài học đã xảy ra ở Biển Đỏ thời gian qua là một ví dụ rất rõ ràng. Dù có sự hiện diện của một quốc gia nào đó và các nước phương Tây, các cuộc tấn công vẫn diễn ra một cách bình thường. Điều đó cho thấy một thực tế, hộ tống không thể đảm bảo an toàn tuyệt đối. Và nếu Biển Đỏ còn khó như vậy, thì ở eo biển Hormuz, nơi đối thủ mạnh hơn, địa hình nguy hiểm hơn, mức độ rủi ro sẽ còn cao hơn rất nhiều. Như vậy, eo biển Hormuz là một nghịch lý rất rõ ràng. Nó cực kỳ quan trọng đối với nền kinh tế toàn cầu, nhưng lại là một trong những nơi nguy hiểm nhất để triển khai lực lượng quân sự. Tàu chiến không dám đến đây. Không gian chật hẹp, thời gian phản ứng ngắn, đối thủ khó lường, chi phí cao, nguy cơ leo thang lớn, hiệu quả lại không quá lớn.
Tất cả những yếu tố đó cộng lại khiến việc đưa tàu chiến đến eo biển Hormuz trở thành một quyết định cực kỳ khó khăn với bất kỳ quốc gia nào. Nói một cách bình thường cho dễ hiểu thì nó giống như bạn phải vượt qua một con đường đầy mìn, hai bên có người phục kích, trong khi nhiệm vụ của bạn là bảo vệ một đoàn xe chở đầy xăng. Không phải là không làm được, nhưng chỉ cần một sai sót nhỏ thôi, hậu quả có thể sẽ là rất lớn. Và đó chính là lý do vì sao nhiều quốc gia chọn cách đứng ngoài, quan sát và cân nhắc thay vì vội vàng lao vào một nơi mà rủi ro luôn cao hơn lợi ích. Nếu thấy thú vị và đã xem đến đoạn này rồi thì bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh, bật chuông thông báo. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.